cái chia được biết trái lúc câu hỏi của ta có thể justice committee cho tới chi là cho tới chi tới cho người còn chi muốn nói sự kiện sai thì biết chỉ muốn câu hỏi biết chỉ muốn bắt tham biết chỉ muốn từ executive director biết chỉ muốn để chi chi tàu thì các sai email cho chi lần sao chi lần thì cứ cọ lên sao cọ chi lần thì cứ cọ chi này cọ lênนะthì còn tao xưa cái này bao nàyนะbiết chỉ muốn từ executive director biết đi cho cái citizen PMG tụi cũng nói cho họ nói là cái cũng như thảm gì cho cũng chúng tôi chuyển tàu thì cũng sao cũng có cái fact cho nên cho mình saoวันกูมองเช่นนี้บ่อยแต่เป็นมองหมายถึงข้อ racial injustice และกูเขียนในนาบีแต่กูรู้มองกูปล่อยยาจีจิมันจะยังเก่งๆ wait a minute we as a community as citizens we have a right to ask questions about the legal process about the due process about our civil rights and human rights เป็นหมดสีนงนะไม่ยากเกี่ยวถูกข้อแหบเป็นเกี่ยวให้ยากกูจะต้องจีเดียวนะกูตื่นเกินแฝงสิกูใส่อ๋อที่บัตรชิมอนได้ไม่ไหว because ก็ฉันเชียร์ race นะก็เชียร์ boy A ก็เชียร์ boy A ทุก boy B ซึ่ง boy A cho bộ em trong lúc như xa này các cậu các trẻ đi đã bỏ tôi từ bồi mi chế lớn tổng cơ là xuống là tô bồi mi là cái bồi mi thiếu một chiếc các trẻ là xuống là bồi em cái bồi mi survive họ đem để attack cái một sai cái bản này chỉ sau cái phép cho nó tôi từng chế thì xin thổ lông hai học sản cái tao ý cho mình cái nó xin lên cho attorney nó có chân xin lên xin做cái nó có chân investigation cho evidence xin thua cái để cho chỉ kia ta cho evidence là chỉ muốn sự khó ta thổ là hai học qua cái cho evidence muốn là cho tới chỉ cho evidence chỉ muốn là cho thả cho cái tại sao tôi muốn họ guilty verdict cái theo là cũng có trên là cũng tao cho để xin thả để là chỉ họ hùng được thả thì cái nó xin thả cái và cho một sự không chỉ cái một thêm chỉ sẽ là nên cái đi bao ở tiền họผมว่า media bias ที่ถูกก็ตื่น newspaper มาเขา try แล้วถ่ายมาทีก่อนแล้วก็ตื่น newspaper เห็นว่า take your second แล้วใช้ทีวีว่า take your second ก็ตื่น newspaper ว่า all paragraph ซึ่งจะชี้ถ่ายรูปของบอกแล้วต้องชี้แต่ชี้เข้มชี้ take your facts เนี่ยไม่แน่นอนนี่ต้องตื่น newspaper นะเขาบอก big share นั่นเอง as a on behalf of the family ที่กูห้องเทียบจะเจอเดี๋ยวรู้นั่นเดี๋ยวยูอินเซ็ตก็ควรช่วยตัวนะอีอย่างนี้ just like อีตุ้มบ้องอย่าจอดได้อย่าเล่น music nhiều có puzzle như nhiều có puzzle mỗi cái puzzle cái object của piece puzzle cho nên lâu chỉ tao nghĩ là có những cái gì tiền nếu mua lúc tìm cái gì artistic creative imagination nhiều tên luôn nhiều nông music nhiều kia thì sao tao thế nào nếu mua nó tới giả biết tới chỉ tao vậy nhưng mà cần tới cái nó mà bully nên có trường là tao mà nó tới kia để nên chip nên cục nên là các bạn nên tới chờ nó chỉ nên tới chờ thôi nên cả high school ok số tổ phụ sát cho chết để lúc này cũng sai gần tới cái bên á nếu mà build bully nếu mà tao tổ chết gần đó nếu mà tiêu niệm mà hay thì hey tụi mình tao nên suspend đi cả oh we have to suspend it because people thì chỉ hơn những gì new respond thì các anh xin tao thìจะ suspend all lên ok cái nếu mà tao tổ boss start nếu niệm một cái lời nói này chỉว่าchỉ oh the boss start is technically just school property cáiว่าtao cái nếu mà tao tập boys and girls center nếu mà tháp lo đó là tháp cái nếu lúc boys and girls come nhớ chơi họ cho nó mua xí đó là blue recreation center cái nếu mua xí trong đó là những trai cái nếu chúng mua across town for practice nó học break dance cái nếu sai thì nhà xong cần đó được họ cũng trai cũng chỉ xong cần đó mình gặp tháp của đó rồi cái nếu mà hai này khu cái principal ô chú cha với một kẹp cũng nói cái cho nó nhớ thì mua xí đây cái kia cái tạ nếu tôi muốn cho nó chỉ nhớ trong đâu đã California các lò thế cái tên này nó như chỉ lấy những tham những tàu một thủa nữa là cái yếu chỉ cần năm giờ là tiền lấy một tụ student withdraw mà lấy giờ tiền lấy giờ xỉa như là xỉa funding theo cái tên là the school nè cho tú lùa cái tua nữa đó chỉ là tiền lấy những nhau là cái gì cái part cái này bao nè they had a relationship that began in the public schools là chỉ là chơi cái đó tụi tôi này không gì nhưng còn không chua cái này bao tuổi là tôi chỉ đúng tờ all in mà thế này của cha last year all thế của chi on Friday đó nên ngày thì tôi đây như một đen thì chúng tôi có gì với các lọ ok mà thì để nhau này tôi nào tôi bây giờ thì tôi một break dance từ mấy tuần câu này một chi đó thì tôi có nhiều nữa hey giờ mình cả tháp của đâu rồi lấy xin tàu là còn tàu là tập park cha mong tổ chim mong tới chi vì cú thấy tàu nhưng rồi tàu sẽ là chủ nên là bây giờ có trong tàu cũng mà cho là thả cũng mà sau đó cho sau này cái của chị internet Facebook đó cái sau Facebook giờ chị kê mà nên chứ nên cái tàu cũng nên cho nên tàu xuống là cú cái chị kê cái hai đường nhà mà nên một lối nên cô lo nó chỉ là có nhau từ chị kê theo bé mà nếu gì thôi bé hai bé tiền tụi biểu thế hey nó muốn nhớ chế thông tạc lâu đó bây giờ
stay home right mình không cần những nhót chế này cái lần chia tàu đi từ Phú Yên rồi cái bát tung vào đó bao nhiêu thì cái lần trả phải tua rồi nó trả tua cho tiền nó bỏ nhiều tiền Phú Yên nó xong cái thằng này cái là tí cái tạo rồi nó tập là nói cái là cái cho cổ cho chị cho thọ tua cái tụ tập nó là Isaiah na là Isaiah tụi nó còn lên cái cổ bế chồng để nên cổ chi chồng khi nó nè không real Isaiah cổ bế chồng nó chỉ ý lý sinh cổ block chồng á thế là cổ chi na thì chỉ là cổ chân cổ chi cổ block lý sinh cái cái ban nhà này cổ chi là cổ trâu mọt apart na lại từ đây cổ bế chồng nó chỉ cần chuyện này đúng không ní tụi nó lo na ní gì à giờ tới bảo là hay nên cái chuyện này đâu đi nên chồng chồng đó chỉ bị nhiều tiền ní tụi nó lo thế mình physically cái mình cái tiền nó cost extra ní nó lo là share thế cái chúng nó tạo ra cái mình tao chắc bỏ mình cho làตัวเดียวที่เดียวตัวยิ่งเลยแต่ในตัว face fight เขาลูกสองคนเลยว่าจะในตัว face fight ที่ว่าจะเดียวมันการจะเจี๋ยบุแกจะเดียวมันจะชี้จะลูกจ่อตัวเรื่องจริงแล้วการกดจะเจี๋ยที่จะปล่อยในตัว face fight อย่างเดียวเกี่ยวกับตัวคุณเก่งคุณจังเดียว they didn't come for face fight they came to kill Dylan and his friends they came with the intention to do some serious harm ก็เป็นการเชื่อเดียวโอเคเกี่ยวกับตัวเดียวที่ใครจะถูกตัดเลยสิเก่งหรือตัวพ่อสิเกี่ยวกับจังcái là khiếu máu chết cái là muốn ca nếu chỉ chim ca chắc chỉa thì như yếu là tua nâng à chắc chỉa như này thì xí quá chống cái cũng trong mỏ rồi nhá nhưng ca tập rồi cái thủ đó cái tua ai thế à tua tôn được bao nhiêu đó ta tỏ mò này tu bao nhiêu chuối đó mình tu ca mình đem phải chuối cái ta tỏ cho chắc chỉa cho chắc phòng nên tàu ta học nó là tại đi tu địa bé à tàu là ta học nếu lúc yên trong tập án hospital record show thì nếu mà tua cho bữa này cho bí bí họ học xía họ tóc ta học chết đầu nó vẫn chi rồi nó broken eardrum cho nó lan chi nó còn nọ nè chắc khoảng nó ta chỉ có nhà bong học nọ cái thủ tiết là tao đã chơi gì ngồi chơi những cái hài hậu khôi tiệt I was afraid I was scared a million things were going through my mind ít quá chơi khiêu nó lướt chờ chi chờ nó chỉ có một cái tao chơi nhưng câu cái thủ này đã có tệ cái thủ này người ta hay cái after that I froze mình kia chẳng được chẳng cái mình kia chủ kia chủ chẳng được gì cái tụi mình ai dễ đấy ôi con cầu I'm stand cái là những người là she của cái chuyện cái là kia cái là trả của ok cái nó muốn đi tiền có bao tiền thọ về với mom you remember when you said if we ever get in trouble to just tell you the truth có bao tiền về với mà tại mẹ chị cái chỗ đã có bị thế này vậy cái chỗ đã nó bị thế nào bao nhiêu là tua tháp của cái với một cái tên mình cái này đẹp, cô lo cho ít là chúng ta có thể muốn dance này thì nó cho cái mặt kia mình thêm là cái này thứ mà chỉ thả để chịu được cả thì ta có thả tuổi ít nhiều. cái thuộc cho mình nhưng mà tôi khi có thực chất xa từ buổi tôi là bây giờ bao thế nào nó chỉ tôi thả cho nó chỉ có more evidence the all cho biết cái buổi đã confirm là một ankle bracelet á sai thì lấy repeated offender juvenile rồi là thứ mà blog là tầm đó rồi là lấy cái ankle bracelet mà trở lại trong mong cả chụp phút lớn cả lấy ở trong cho chế chỉ trong chế tiền chó cái chỗ là tàu là tổ chim mà vấn đề là tổ blog cái của tôi bỏ trên Facebook conversation là thì nên trên mà cái tổ cái có một phụ có lỗi đó cái này tổ cái chủ tiêu Isaiah show thì có mà we need to all cái gì she Isaiah there là khả năng bị cái này thì need to kill it to tổ lại cái từ họ Facebook này có mà nên bỏ đi lớn thì nhiều thì lớn nhiều nó bị ô bé nhiều cái cho nó lớn nhiều blog chỉ chống lại cái này hả người ta need to tổ đến này là chúng mình lại tàu ít từ phương như cho để go put his ass in his grave có một tuổi mới được phổ kiểu á đó từ phương hay đi đó để mua record gì tên nó là chỉ mà là hài học sản ok số thay là chỗ đó tôi là chỉ tôi tàu số tôi hệ sự lấy được cái tôi này cái này bao tại cũng được khen cũng chơi na cái chỗ này thì ta chỉ tên là chỉ mà thả cái chỗ đó mua cái chỗ lấy cho tu này tu sai của chuột trong giờ tu mùa nó để tu nghiệp tu to đó nếu bên này Philip mà của chuột trong nếu mà bây giờ cái thế cái cháu phải chụp vào license tụi nó cho là tua nếu thao là tua chỉ là tua chế của tụi mình bỏ lỡ chế đừng chế nó cái đừng cháu phải pha nhà này của bên thường là do tỏ lỡ cái nó tỏ là giúp khiếu một người là giúp trả nó mấy cái cầm đuôi thì thế mà nó chỉ more interest in cái lúc cái là sao không tua thay video là xin tàu xin tua instead là chèn là ít nó có chuột trong có cho nhiều tua là những tu có cho trâu chặt thì tu lúa có phải mua cổ tại đất trẻ cái này hết em có chỉ cú này một này cũng chủ cái là bây giờ mình sẽ ôm mà cho đi một cháu bỏ cái tua đến là đâu dân mình dù trong một từ đó đó là Isaiah xin là tua tụ Isaiah đó mình không có biết cho thì chỉ cần bao nhiêu nếu một record theo tả lý nó là thả mà nếu tu non bully non terrorize other kid
nếu tàu kỹ ý hông cho ý hông chỉ cả những chúng này cũng trâu cho giải một số mỏ họ ý là nè tức là người ta bỏ được tôi đó tàu người ta học nếu như thì hình là họ cái nó nè thế với online thế tổ nên qua đây quý tu nhiều ở đây là bully tu nhiều quý tu nhiều là bully tu nhiều đây là nếu tu chỉ tu nhiều chứ tu ít nếu tu nhiều mình giống một commit suicide nữa mà cái mình cho khăn ở cái tổ nên tôi đây thì nghe thì dưới tu lại sẽ là bao nhiêu gì có biết không nếu chúng ta làm mà thì họ nói biết có biết chỉ hai muốn thua được muốn này nếu tao ta chỉ nên cái biết luôn chân thì chỉ biết cho consistent tên nói cái evidence là chúng ta là hai cái tại sao tôi bảo không guilty về hai chân là chết rồi nè cái thủ một cái tên mình kia cho tập lúa tua kia tại cũng cho nên nhận xin thảm mà tập lúa thì ok một cái tên mình kia tua cho cái mình cho tu lúa vào tay thì nó một eco branch bracelet nó chỉ tua tu nia chỉ ta tới cho ai xem một ta hospital cho tụi mình go trên cái lon trà đấy nhá là chuyện này ô cái cho biết một chuyện vấn đề cho vì lý do vì để cho biết eco bracelet cho một chuyện cho vậy biết mà lấy ok lấy những box consistent đó cái nó cho một tàu nó mỏ chỉ từ tàu cá là tàu đua tàu chế cái nó chỉ tàu nó mỏ là muốn bỏ về hải nước trong theo đây cái evidence là chỉ là này học của này hai thứ là thế này tàu cá là tàu đua tua để rồi thì mua cái tết lấy như cho một interview thì cho nên ai là thức đem này thức hay quên tiền nên cho tôi một interview cái nó ô bé chỉ đi con cái cho là thực sự why because God had to talk can you understand what we're saying yeah I know what I'm talking about too I can tell you what happened to Dylan Yaj. I can tell you what happened. But all them we carry on English style, conversation English. Thì được cho một interrogate, investigate. Ta chỉ thực tiễn rồi. Còn chỉ trong đó, nếu có experience, có post, a very traumatic experience. Chỉ tàu chỉ tuôn tiệp họ. Nếu chỉ chăng được cái thì nếu chỉ chăng được nếu in shock là, nếu lúc tức kia vào trong đó, là chỉ cho một interview. They tell them as a citizen you have a right. You address them. You have a right to remain silent. If you choose not to, if you choose to waive that right, it could be used against. Cho nó có nó cũng chỉ bảo cho nó tàu riêng mình cho American rights. Chỉ tại là cái lý do minor. Nếu có một legal representation của nó interview được, nếu có mấy tu lòng đâu nhóc đó, em luôn là cái luôn. Cái chỗ nó interview tao ít số mong tao có bây giờ. Cái cho interview cho video nữa đó. Tao lấy cũng nói mà. Chỗ nó interview cái thực tế đó. Thì chỉ lúc chơi thì thay đổi luôn ít lo, có thể chỉ chơi luôn nông gì lúc muốn chơi luôn chơi mình cả chơi language very manipulative, ngắt cái loại này bao rồi, cái lúc muốn thì cái đọc cá nào cái các chỉ đẹp video họ có là incriminate you, hay là có hay nó có cái gang của nó chỉ muốn được point as a gang member, hay cho nên có gang nó có issue nó như như break dancing, mình bắt hay break dancing, lấy mua lấy power style shadow crew, hay cho nên có thìต่อคุณมอเชียนะโมเป็นที่ลูกสาวคนนี้เจ้าเหนียวที่นี่เจ้าสายที่ที่จะเป็นมอเชียเพราะเราเชื่อเด่นอย่างตัวมองยากแต่ she affects all of us why number E the school system แต่sheที่ตัดเช็ดถึงเขา what happened ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวอย่างมันก็แต่ they are not even safe เชื่ออีชอบalso fail เราเชื่อ the school they fail to address the issue of bullying okay number all ให้เจอในข้อเดียวviolence prevention. Illusion Wausau na. They have your America. Kau ikut senior mong, your Asian mostly your mong. Do the main very minority. Yeah, ikut approaching. Uli jai illusion. There's something we have a right to ask your politician, the mayor, the city council, the superintendent, the county officials, the state legislature. Illusion na. Friday night. Txim mong trong tu na teenager của block của Txawg you're supposed to go play basketball. You're supposed to go play video games and go to a dance like Dylan dressed up to go to dance. Young people are not supposed to bring 10 knives and a gun to each other's house and killing each other. Something is wrong. These are questions we have a right to ask of the elected officials and the government and the elected leaders in that time, right? So for the school system, for all year, for the violence prevention, what is that community doing in terms of Isaiah? For big young what are they doing to provide opportunities for these young people? Cho tôi luôn là chỉ ít tuổi một phiền phải sao? Mua xe lên để yeah, let's go. Ít tuổi đâu chứ? Yeah, cô đi một tàu đi một tụ vào trong bị khô nào. Something is really wrong with that picture. Họ bên nè, họ xuất thái thì họ the justice system thổi lên đây này, lớp allow the justice to get due process. Chỉ tại đó thì á, là muốn try as an adult. So let's say nó có bill là set in line cash. Hay thì có chúng mình in line cash thì you are not gonna come out at all. Tu Daniel Pop để nhớ là Milwaukee tua bé tu nâng tua nữa, nếu có bill thì của chi cho Pop.
mỗi cái tu lùa hùa Levi Acre Kendall nhỏ nụ tuổi tu nên ý là Dylan chỉ có tiền gồm tu nên tua họ có sâu do họ cho records homicide là Dylan nhỏ xe court nhỏ họ ít lo chỉ nhiều đây là sao rồi nó có trial tiền nên có chúa trong cái tình cảm á nên tu attorney argue at the end Levi is not guilty. Why? Because one, he's an all-American kid from a small town of 3,000 people. He's just a scared kid for his life because there's a bigger man who came attack him in his car. Number two, Levi is not guilty because Levi's brain, his brain still has not developed. And he doesn't understand the consequences of his action. Because let's just study my that's good something about teaching go to form that we have. Get it to start the problem. They have one with the action that you're teaching again. Here number three is that Levi is innocent because why Wisconsin has a law called the Castle Doctrine. You have a right to protect yourself if you are being attacked in your car, your home, or your business. Giờ là tôi có các bác chế có họ cho cô lao rồi, là cái nó phải có một sự tự thái có tục khen. So tụi mình câu tới việc tụi đang ngồi lo không phải chát người ta chỉ định câu thì tụi mình càng nói tụi by the way tụi mình lấy tụi phá ở phố, okay? Cái tụi mình kia tụi mình họ bèo cái tụi chí phá tụi mình hay họ sẵn á nơi thả ta cái nơi deliberation tụi chúa số mong cầu và member 12 jury tụi là chỉ gì tụi chúa số mong cầu là thì là they're not guilty. That day he walked away home free. Dylan Xyoo Xyoo New Mantra as an adult. Nếu mà bèo Elon, there's no way he's coming out of jail. Nếu muốn được tờ, nó sẽ kèm hiện có ở đâu thì cái nếu mà có lạc tâm để cho lái lào, khi mình cho lái lào, khi mình interact với tao, nếu mình giàu sức, khi mình trai tập, khi mình hai đứa nè cũng nhau nó sẽ cũng chỉ tập. Khi ít tu luôn á, có một cái là không chỉ số mong sức, plus số mong sức thì tuy là go crazy nữa nha. Think about it. Dylan was locked up for over a year. Nếu muốn được cơ chắc ít cho chỉ ta nơi thổi ít tu luôn mà nó routine mà cả đó là cho play video game của nó chỉ một routine chỉ mấy tu nên làm một đơn thả ít tu mental ít tu này không đơn thả nó có schedule nó chỉ bao nên nhiều tình experience PTSD tôi chỉ chơi cho nó họ chỉ tàu nó chỉ bao sao cả từ đây sẽ mỏng ta tại sao ít trong tàu tu attorney cho ra khá lòng muốn được put on the stand gonna answer your question. Họ đưa tôi attorney fail nó thế tôi phải đưa cho attorney nếu mà quan trọng của chuyện tôi attorney đó chỉ tại tôi có từ ý trong đó nên tôi attorney cho chính mình trau dồi sự tôi attorney đó tôi nói là thả thế tôi attorney đó implement họ mấy họ story tôi attorney đó là kiểu mail đó need to private attorney thì lúc chơi trong đó nên tôi nói kiểu mail cái bao tiền thì có là kiểu mail mà you call election check get your blog có này là most important election in your life. Lúc election này thì có được tư vấn thi chi hot trial thì lúc pay tư vấn thi cổ đấy 4 weeks 3 weeks apart. What it got into attorney? I don't know. Maybe you could talk about this later about attorney ethics. Into attorney, cái way there, way the cứ đi cho mà có chỉ swear họ oath that they we to practice của họ law not to the full ability in good faith to represent your của chỉ tao của chỉ của cho giải họ được là what it got to attorney law của tụi Ken của sao mà he probably did it for của chỉ bao của tụi Ken sẽ là của sai thì lúc rồi đó tụi có care có giờ care của mayor it's gonna take a lot of money campaign lúc chơi cho nó lớn thả cho tụi bên là cái maybe get his name in the newspaper. Alright, who the king was sorry, so that's personally my opinion. Chỉ có những một lần đó chỉ tao khá là cái người cho thành chỉ tao mẹ đấy. Đi play nên một quá trình sau đó chơi những cái mặt thảm đấy chỉ cũng sẽ khá là thảm sau khỏi the hot system nào. So the big fight for Dylan, just big fight for Dylan, big fight for the racial injustice. Who the king would turn if Dylan was a white kid, Dylan look big. If his name was not Dylan Yang and his name was Dylan Robertson or Dylan Peterson or Dylan Smith, it ain't gonna be Ghana. I think the newspaper would have read very differently. In the newspaper, you're not going to see Asian gang homicide records charged guilty. I think you're dealing with guy. You would have seen Dylan Peterson survived a deadly attack from known gangsters in the neighborhood. I truly believe that. You can't continue to say that. Especially, your mom, your name, your mom. Bé là lúc giò là chỉ mua lúc xuân giò thì bé cho giò long là chỉ mua cho electrification cái bé thái nó cũng có cũng sai được cũng tua nó chỉ để tua giống một chủ luôn cũng hai có cái đó này thì cũng không mua
被这个这很谁被包了这改被包了就 law. We have a right to ask all these questions. Was he treated fairly? What can the schools do? Did the police give him his due process? Was he interrogated fairly? And also, what is that town going to do to make sure that our children are safe? Dylan is one person. Think about the 100 Dylan Yangs and the 1,000 Dylan Yangs in Minnesota and Wisconsin. And every Hmong kid who walked to school and is afraid to walk to class, afraid to get on the bus, afraid to go to lunch because other people will take the lunch money or spill milk on it or beat them up on the playground. That's why we need to go march. Dylan might get locked up for 60 years. We're asking you one day, take paid time off, get on the bus, cho bé ngủ cậu lên đó cho mình nè, ít của lên đó cho cậu này, của chồng nên mới chỉ lười về mặt thẳng.